Xin chào tất cả các bạn, mình là Quỳnh Nga, giám đốc của Học viện Natalie PNU and Academy. Chắc hẳn rằng những bạn biết đến Quỳnh Nga thì đều biết tới kỹ thuật phun môi Glow Lip độc quyền của Quỳnh Nga. Đây là một kỹ thuật mang lại hiệu suất cao cho người làm cũng như là hiệu quả tuyệt vời cho khách hàng. Tuy nhiên, không phải ai cũng biết rằng ngày mới bước chân vào nghề, Nga rất sợ làm môi. Bởi da môi là da niêm mạc rất mỏng, rất khó thao tác và rất dễ xảy ra các tai nạn không đáng có. Khi gặp phải những tai nạn này, mình cảm thấy vô cùng hoang mang lo lắng và không biết được rằng nguyên nhân thực sự nằm ở đâu để có thể tránh và khắc phục. Chính vì vậy, Quỳnh Nga sẽ thực hiện một series chia sẻ về các tai nạn thường gặp trong phun môi để giúp các bạn đồng nghiệp có thể hiểu rõ được nguyên nhân, từ đó có thể phòng tránh và tìm cách khắc phục khi gặp phải chúng. Đầu tiên chúng ta sẽ đề cập tới một tai nạn thường gặp nhất trong phun môi, đó chính là phun môi bị sưng. Có 8 nguyên nhân phổ biến gây ra tình trạng môi sưng to sau khi làm. Thứ nhất đó là yếu tố đến từ phía cơ địa của khách hàng. Da môi khách hàng quá mỏng, khách hàng cơ địa máu loãng, khách hàng đang trong kỳ kinh nguyệt, khách hàng đang cho con bú, khách hàng bị tiểu đường lâu năm hoặc khách hàng đang sử dụng các sản phẩm giúp làm loãng máu. Khi rơi vào các tình trạng này thì khách hàng của chúng ta rất dễ bị ra nhiều máu và nhiều nước mô trong quá trình phun. Việc ra nhiều máu và nước mô nó sẽ khiến cho việc đưa mực vào trong da trở nên khó khăn hơn. Khi đưa mực vào khó khăn, các bạn kéo dài thời gian, làm nhiều, làm lâu, làm mạnh thì môi sẽ trở nên sưng to. Vậy cách giải quyết của chúng ta là gì? Trước hết, khi rơi phải các tình huống này thì các bạn cần phải lưu ý không được làm quá mạnh tay, phải đi nhẹ tay và vào mực từ từ. Các bạn nên đi lướt một lượt, sau đó sử dụng tê trợ để giúp cho da đanh lại và co các thành mạch ở dưới da, giúp cho máu và nước mô không đẩy ngược mực ra bên ngoài. Nguyên nhân thứ hai đến từ việc sử dụng hàm lượng tê quá mạnh hoặc thời gian ủ tê kéo dài. Có một số trường hợp ngay khi vừa mới bóc tê xong, còn chưa đậu kim, chưa thực hiện kỹ thuật, môi đã rất là sưng rồi. Vì vậy, việc ủ tê đúng cách rất quan trọng để giúp các bạn có thể có được một tác phẩm hoàn hảo. Nga có một hướng dẫn cách ủ tê vô cùng chi tiết, Nga sẽ để ở đây, các bạn có thể tham khảo nhé. Thứ ba, nguyên nhân đến từ việc máy các bạn đang bật quá là khỏe. Khi bật máy quá khỏe, kim sẽ dập liên tục gây những tổn thương lớn cho môi của khách hàng. Vì vậy, Nga thường chỉ để máy ở tốc độ 3.3 đến 3.5V khi phun môi. Như vậy sẽ rất là nhẹ nhàng và hạn chế được tình trạng sưng. Thứ tư, biên độ lắc kim quá dài và quá nhanh. Khi các bạn lắc những đường kim quá dài và nhanh, nó sẽ tạo ma sát lớn cho môi, dẫn tới việc môi sưng lên rất là nhanh. Cách khắc phục đương nhiên là chúng ta nên hạn chế cái đường kim lại. Các bạn nên đi các đường kim ngắn và chậm hơn một chút xíu sẽ giúp giảm thiểu đáng kể cái tình trạng sưng môi. Nguyên nhân thứ 5 đó chính là lực tay quá mạnh và không đều. Làm thế nào để các bạn có thể cảm nhận được điều này? Các bạn hãy chú ý tới cảm giác của tay trái là tay căng da. Hãy cảm nhận độ rung của da khi miết kim trên bề mặt da. Độ rung phải đều, nhẹ, không xốc kim, không quá mạnh thì lực tay như vậy mới chuẩn nhé. Thứ 6, đó chính là yếu tố đến từ phía kỹ thuật. Khi kim lướt trên bề mặt da, các bạn không miết kim mà lại phẩy ở trên da. Với kỹ thuật phẩy, các hạt mực găm xuống dưới da sẽ rất là ít. Còn với kỹ thuật miết thì các hạt mực găm xuống dưới da sẽ rất là xít và dàn đều. Cho nên thời gian làm việc sẽ rút ngắn. Khi các bạn phẩy kim, ma sát sẽ lớn, hạt mực xuống ít, thời gian làm kéo dài gây ra tình trạng sưng. Cho nên chúng ta cần phải miết kim thay vì phẩy kim, nảy kim. Miết kim sẽ được thể hiện bằng cảm giác như thế nào? Các bạn phải cảm nhận được kim của chúng ta trong quá trình làm là không nhấc lên khỏi bề mặt da. Kể cả lượt đi hay lượt trả về, kim đều chạm trên bề mặt da. Như vậy các hạt mực mới tạo ra được độ mịn và độ xít màu. Yếu tố thứ 7 có thể gây ra tình trạng môi sưng đến từ mực. Nếu như kỹ thuật của các bạn còn đang chưa chắc chắn thì các bạn nên hạn chế sử dụng những loại mực quá loãng, những loại mực gốc dầu, khó bám, mà các bạn nên sử dụng những loại mực gốc nước và có độ đặc nhất định. Như vậy, thời gian làm việc sẽ được rút ngắn, giúp cho môi của chúng ta hạn chế tình trạng bị sưng hơn.
Nguyên nhân cuối cùng đến từ một thói quen của rất nhiều bạn đồng nghiệp, đó là sử dụng bông ướt để lau môi quá nhiều. Da gì khi gặp nước, gặp ẩm nó cũng rất dễ mủn, mà da môi thì còn dễ mủn hơn gấp nhiều lần. Chính vì vậy, các bạn không nên sử dụng bông ướt để lau môi quá nhiều, mà các bạn nên sử dụng bông khô kết hợp với Vaseline để có thể làm sạch môi một cách hiệu quả mà không gây rát, mủn môi dẫn đến sưng. Hy vọng rằng những chia sẻ vừa rồi của Quỳnh Nga thực sự hữu ích với các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Quỳnh Nga. Các bạn đừng quên like, chia sẻ và theo dõi các kênh của Quỳnh Nga nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye!